Tết năm nay của mình hơi khác một chút. Không hẳn là nghỉ, cũng không hẳn là bận. Con ngựa tóc bù xù. Chỉ là cứ tiếp tục di chuyển thôi. Đây là chuyến tàu đi Bến Thành, ga tiếp theo là Đại học Quốc gia. Chào các bạn, mình là Chim Sẻ và đây là Tết 2026 của mình nè. Trước Tết vài ngày, mình leo lên dọn lại cái nóc tủ, nơi mà hơn 10 năm rồi mình bỏ quên. Và mình nhận ra, mình giữ đồ giỏi thật đấy. Kia là cuốn vở hồi đi học, lúc người ta vẽ hình thì mình cắt luôn sách dán vô cho nhanh. Ngày hôm sau mình đi chơi với bạn Hằng, tới nơi cái Bạn này bảo với tôi là cái ly tông nhìn nó hơi ái chĩa. chắc đây cũng là lần cuối tụi mình đi chơi, trước khi ai cũng về nhà ăn Tết rồi. Trước Tết, mình tranh thủ lên skate một tí, làm lo lúc tăng lực, coi như khởi động cho có tinh thần. Tập tới tập lui, mà hôm đó không lên được cái trick nào cho đàng hoàng. Nhưng thôi, chắc cũng không quan trọng lắm. Ra ngoài chạy loanh quanh, vậy thôi, tự nhiên cũng thấy vui. Xong rồi nhập hội đã bàn với mấy đứa nhỏ gần đó luôn, vui phết thật đấy chứ. Trong khi mọi người nghỉ Tết, mình bắt đầu ngày mới giống hệt như ngày thường. Hôm nay phải đi rap một đoạn, tại xe buýt tới trễ quá. Tới nơi thì được phép vé miễn phí dịp Tết. Ồ, wow, cảm ơn. Vắng thế nhờ. Đứng chờ tàu, rồi lại lên tàu như mọi ngày. Chạy lẹ, tại mình đang trễ giờ làm rồi. Hệt quá, vẫn cứu được. Đầu năm được bao nước, quá đã. Mentor mình đang cứu cái nón này nè. Hai chị em tranh thủ hoàn thiện cái nón để gửi cho Jenna. Cảm ơn. Tao đã cười hết sức. Yeah. Jenna đội lên nhìn hợp dữ luôn. Tự nhiên thấy xứng đáng ghê. Trời ơi. Sắp giao thừa rồi, ngoài kia bắt đầu bắn pháo rộn ràng luôn. Mà thôi, tranh thủ học chút đã rồi tính. Và bây giờ sắp qua năm mới 2026 âm lịch rồi. Chúc mọi người có một năm mới thật là an vui và khỏe mạnh nhá, thật là hạnh phúc nhá. Let's go. Oh. Yes sir. Cả khu phố bắt đầu rộn lên luôn. Mà nhà mình thì có đứa sợ pháo lắm, nên giao thừa năm nay nhiệm vụ chính là ngồi dỗ nó. Giao thừa năm nay yên tĩnh hơn mình nghĩ, không đi đâu cả mà vẫn thấy đủ. Sáng mùng 1, quyết định bằng nghiêm túc một bữa, một năm mới, nên cũng muốn bắt đầu cho chỉnh chu hơn xíu. Và tất nhiên là quan trọng nhất vẫn là lì xì ông bà. Đây, mừng Tết đến, về Lộc đến gì nè. Đây. Ôi, Bư hôm nay hết sợ pháo rồi lại tiếp tục hành trình quen thuộc. Chỉ là hôm nay ai cũng đang trong mood Tết. Ít nhất thì hôm nay được diện đồ đẹp. Và sáng mùng 1 yên hơn bình thường. Và vẫn phải đi làm như mọi ngày. Tới nơi thì ai cũng tranh thủ chụp hình đầu năm, không chụp là thấy thiểu. Mùng 1, nhưng công việc thì vẫn tiếp tục. Kết thúc một ngày mùng 1 khá nhẹ nhàng, nhưng mà chờ tàu hơi lâu nên mình cũng tự giải trí chút. Em dấu yêu ơi, anh đang quay về 10 năm xa vắng. Với cả, đôi này mang đầu năm nên thấy hơi tự tin. Mình hay đứng chỗ này chờ dù nhìn hơi kỳ một xíu, nhưng cũng để mẹ dễ thấy hơn. Đứng chờ mẹ lâu quá nên mình cũng nhảy một xíu. Về tới nhà, nạp thêm năng lượng, rồi tiếp tục ngồi chỉnh cái video này. Sáng mùng 2, mặc lại cái áo cũ ra chụp hình với bé Bư. Mới đó thôi mà nó 1 tuổi rồi đó, lớn bự quá trời luôn. Ảnh chụp hồi xưa và hồi nay nè. Mọi thứ bắt đầu chuyển động lại, chỉnh tóc xíu thôi. Đầu năm, ngầu nhẹ một chút, đợi tàu thôi. Mà thành mini sân khấu luôn. Đây là chuyến tàu đi Bến Thành, ga tiếp theo là Đại học Quốc gia. Ngồi yên một chút, trước khi ngày lại trôi nhanh. Outfit xanh, trời cũng xanh, thấy ngày nhẹ hẳn. Ê, cả nhà mình đi kiếm đồ ăn nhá. Cả nhà mình đến rồi nè.
đi làm đầu năm mà giống đi chơi hơn ấy. Đoàn tàu sắp dừng lại tại ga khu công nghệ cao. Các cửa bên Một ngày nữa lại sắp hết. Tan ca rồi, quay về chế độ đời thường. Hôm nay dì chở mình về. Tắt nhạc, nghỉ chút đã, rồi lại tiếp tục kể câu chuyện của mình. Bật đèn lên là bắt đầu một ngày mới nữa. Tóc tai thì vẫn chưa chịu vào form. Hôm nay quyết định ăn mặc độc lạ hơn chút và mang đôi giày mình ít khi dám mang ra ngoài. The Vans này bạn tặng từ lâu rồi. Lên tàu mà vẫn lo chỉnh tóc, mà chỉnh hoài vẫn không ổn. Cuối cùng thì vẫn cứu được, đầu năm mà, phải bắn bao một chút. Tan ca rồi mới dám nhìn kỹ lại đôi giày này. Có vài món đồ mang lên là nhớ tới người tặng. Giờ này mùng 3 mà ga vắng bất ngờ luôn ấy. Lại về đúng cái chỗ đứng chờ mẹ quen thuộc. Hôm trước quay không hết, thật ra nó trông như vậy nè. Nay mẹ tới nhanh quá, không kịp lên nhạc nhảy rồi. Ai nhấn nhạc thế? Tối nay ăn lẩu, Tết mà, cứ quay lại ăn chung là vui rồi. Ăn xong thì hai chị em đi mua trà sữa, chọn món, tính tiền. Và em mình lăn chăn cầm nước. 2 phút là anh quá rớt cả nước luôn. Uống trà sữa xong, tự nhiên thấy tối vẫn còn dài nên tụi mình quyết định đi làm một nhiệm vụ nhỏ. Em không có cái đó để mà làm cái trình. Ok, cảm ơn bạn nhé. Điểm đến đầu tiên, hết hàng. Qua cửa hàng thứ hai, bắt đầu có hy vọng. Và cuối cùng, cũng có chiến lợi phẩm đầu tiên. Đã đi rồi thì đi tới luôn. Thêm một em nữa nhập hội. Hiện tại bên em hết cái Bluetooth rồi chị. Thế là làm sao để có chi nhánh nào có không để mình chạy? Em không hết chi nhánh có rồi á. Nhưng vẫn còn một em chưa săn được. Chắc mình sẽ lên Sài Gòn săn cho em mình. Đi Keo ơi. Nào, đây là con gì? Đây là con ngựa. Con ngựa. Con ngựa tóc bù xù. Con gái cá. Mùng 3 kết thúc bằng một vài món quà nhỏ mà vui hơn mình tưởng nhiều ấy. Mùng 4 và vẫn còn một nhiệm vụ chưa hoàn thành. Hôm nay đổi giày, lấy vía may mắn. Quyết tâm đi làm, nhưng thực ra là đi săn tiếp. Và dĩ nhiên, tóc vẫn không nghe lời. Giờ nghỉ trưa, tranh thủ làm chuyện quan trọng. Và cuối cùng, cũng tìm được em còn thiếu. Cho mình thanh toán nữa. Mission hoàn thành. Yes sir. Nhìn em vui vậy, tự nhiên thấy đáng công ghê. Thưởng cho bản thân bằng một ly trà sữa quen Đây thuộc. là con xuyến mã của mình. Công đoạn quan trọng nhất, đợi nước giống như đợi Tết trôi qua vậy. Chào các bạn. Một ngày bình thường mà lại thấy vui bất thường. Và vậy là hành trình săn gấu Tết năm nay chính thức khép lại. Ngày mai chắc cũng đến lúc mình quay lại với những điều quen thuộc rồi. Sau mấy ngày Tết trôi qua hơi lặng lẽ, mình quyết định đi khai ván đầu xuân. Sẽ lắng nghe nhiều hơn để tình sinh nhiều điều gì có thể dài như đó là hạnh phúc. Dài như đó là nhớ sẽ đến bây giờ em nói bao câu chuyện trên dòng xa. Không có trick nào thành công cả, nhưng mà cũng không quan trọng lắm. Chỉ cần quay lại cảm xúc quen thuộc là đủ rồi. Yes sir. Tối đó, mình đi gặp lại đám bạn cấp 2. Có những người lâu không gặp mà nói chuyện lại cứ như hôm qua. Ai cũng lớn hơn một chút rồi, nhưng may là vẫn còn ngồi chung bàn được. Tết năm nay không có gì quá đặc biệt, nhưng lại có rất nhiều khoảnh khắc nhỏ mà chắc mình sẽ nhớ lâu đấy. Rồi, ai cũng sẽ về lại cuộc sống của mình, và mình cũng vậy. Một cái Tết không ồn ào, nhưng đủ để biết mình đã đi qua nó. Yes. Cảm ơn các bạn đã coi vlog của mình nhé. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Hẹn gặp lại các bạn sớm thôi. Bye bye.